Chị dâu này tốt thật đấy. Em chồng vừa mới ly hôn xong, lập tức được sắp xếp đi chăm cố trí thức bị chẹo chân. Chị dâu, anh hai, anh ấy đi đâu làm gì vậy? Đi đưa con cho cô trí thức Vương. Gì cơ? Việc này để tôi làm là được mà. Cậu làm được gì? Anh ấy đi còn bồi dưỡng tình cảm. Cậu đi thì bồi dưỡng cái gì chứ? Đam mê à? Ha ha. Phối hợp ăn ý chút nhé. Em gái nhỏ tối nay nấu nhiều cơm chút nha. Ồ, em biết rồi. Nhưng anh hai với cô trí thức Vương có hợp nhau không nhỉ? Cô ấy không chỉ là người thành phố. Nghe bảo nhà còn có điều kiện tốt nữa. Sao mà không hợp với chẳng hợp? Chuyện do người làm mà. Nếu thật sự không được, chúng ta tính cách khác vậy. Ở sân sau, Vương Huyền Ninh đang nhảy lò có đi lấy nước. Thấy Tạ Kiến Bang xuất hiện, Vương Huyền Ninh ngẩn ra một chút. Anh đến đây làm gì? Cô ăn cơm chưa? Tôi chẳng muốn ăn gì cả. Bỏ phí thì tiếc lắm. Nói rồi, Tạ Kiến Bang đưa bát cơm trên tay ra phía trước. Vương Huyền Ninh định bảo đã ăn rồi, nhưng cái bụng lại khó không chịu thua. Cuối cùng không cưỡng được mùi đồ ăn. Cô nhận lấy bát cơm, nhảy lò cỏ ra bàn đá trong sân. Thấy vậy, Tạ Kiến Bang theo bản năng đưa tay đỡ cô. Vương Huyền Ninh lại thấy nóng da như đêm qua. Nhưng nhìn nước canh tràn ra mép bát, cô đành không giãy ra. Một lúc sau, hai người một ngồi ăn bên bàn đá. Một súng chống cằm suy nghĩ vẩn vơ. Cô tiết kiệm chút nhé. Ơn đền oán báo à, tôi tốt bụng mang cơm cho cô trí thức Vương. Cô lại bảo tôi cầu cho nhà chết người. Ý tôi là, cô cứ coi như anh ta không còn nữa. Nhận ra mình vừa nói gì, Vương Huyền Ninh ngượng chín mặt, chỉ muốn tìm cái lỗ mà chui xuống. Thế này tốt sao nổi, thù hằn với mất vợ. Cảm ơn anh nhé. Nếu được chọn, tôi chẳng muốn cái nào đâu. Vương Huyền Ninh chẳng an ủi được, lại tự làm mình ngượng thêm. Cô đành cúi đầu ăn cơm, chẳng nói gì nữa. Trời tối dần, bố Tạ và mẹ Tạ từ đồng về. Cùng lúc đó, Tạ Như Hoa nghỉ học cũng từ trấn trên về. Tạ Như Hoa 15 tuổi, sang năm thi tốt nghiệp cấp 2, là cô gái trẻ vui vẻ, hoạt bát. Nhưng dù vậy, nghe chuyện xảy ra ở nhà lúc mình đi học, cô vẫn rối bời không thôi. Bố mẹ, anh hai thế kia, chúng ta không khuyên gì sao? Chuyện này khuyên sao nổi, phải để anh ấy tự nghĩ thông thôi. Nghe vậy, Tạ Như Hoa lại nhìn sang chị gái mình. Chị, đừng nhìn em cũng chẳng biết khuyên sao. Cuối cùng, Tạ Như Hoa cầu cứu nhìn Cố Nam Chi. Cố Nam Chi phức tạp nhìn Tạ Như Hoa, rồi quay đầu nhìn ra cửa sổ. Mưa lất phất bắt đầu rơi. Đừng nhìn chị, giờ chị cũng rối như trời sập đây, chẳng giúp được gì. Chị cả ơi, sao thế, trời sập gì cơ? Cố Nam Chi thật sự thấy như trời sập đất nứt. Không thấy Tạ Như Hoa thì thôi, cô còn chẳng nghĩ tới kết cục của em ấy. Thấy em ấy với cơn mưa cùng đến, Cố Nam Chi không nhịn được, nhớ tới cốt truyện trong sách cốc. Trong sách, Từ Tương Linh vừa trùng sinh không lâu, gần đến mùa thu hoạch, khu vực làng Tạ đột nhiên mưa to ngập trời. Mưa lớn suốt 3 ngày, ngập hết ruộng lúa. Nhiều nhà đổ nát không nói. Sau mưa nước đọng lại, dịch bệnh bùng phát. Nhiều người không qua khỏi trận dịch đó. Đoàn Tử và Tạ Như Hoa cũng trong số ấy. Cố Nam Chi lo đến quay cuồng. Đột nhiên một tia sáng lóe lên trong đầu. Mọi người mai đừng ra đồng nhé. Đi lên núi hái thuốc với tôi. Mọi người ngơ ngác nhìn Cố Nam Chi, mắt đầy thắc mắc. Chị dâu, chị lo lắng nãy giờ. Chỉ vì chuyện này thôi sao? Đúng vậy, tôi nghiêm túc đấy. Hơn 1 tháng nữa thôi, lúa ngoài đồng sẽ thu hoạch. Xong còn phải cày đất mùa thu. Trước sau bận rộn lâu lắm. Nhưng một cơn gió thu thổi qua núi, nhiều dược liệu sẽ hết mùa. Tôi cần thuốc để bồi bổ cho Tạ Chấn Đình. Chữa bệnh cho người khác cũng cần nữa. Toàn mua ở bệnh viện trấn, tốn không ít tiền đâu. Đến lúc đó lợi nhuận giảm đi nhiều. Dù sao giờ ngoài đồng cũng chẳng bận gì. Mọi người theo tôi lên núi hái thuốc đi. Nhà mình trữ nhiều dược liệu chút, để qua đông cho tốt.
Nghe liên quan đến Tạ Chấn Đình, bố Tạ và mẹ Tạ lập tức bị thuyết phục. Tạ Như Vân thì vốn dễ nghe lời. Chỉ có Tạ Như Hòa thắc mắc. Chị dâu, chẳng phải mùa thu mới là mùa thu hoạch sao? Em không hiểu, dược liệu khác lúa mà. Dược liệu hái quanh năm, mỗi mùa mỗi lại, chúng ta tránh mùa nông bận thôi. Nhà mình đâu thể thiếu được, chứ trước ít dược liệu luôn là tốt. Hiểu ra, chị dâu thuyết phục cả nhà xong. Cố Nam Chi múc chậu nước vào phòng Tạ Chấn Đình. Nghe tiếng bước chân cô đến, Tạ Chấn Đình khẽ động lòng. Tiếng bước chân hơi rối. Cô ấy gặp chuyện gì rồi sao? Hay nhà có chuyện gì à? Tạ Chấn Đình, tôi nói anh nghe tin tốt và tin xấu nhé. Tin tốt là em trai anh ly hôn với Đỗ Quế Vinh rồi. Thế này mà tốt sao nổi? Tin tốt kiểu gì vậy trời? Em tôi mất vợ rồi. Mà là tin tốt sao nổi? Tin xấu là tôi biết rõ sắp có tai họa lớn, nhưng chẳng làm được gì nhiều. Hả? Tai họa lớn gì cơ? Cô này sau khi làm được trò ảo thuật lớn, giờ còn biết đoán họa phúc nữa sao? Tạ Chấn Đình, nếu hy sinh bản thân anh, có thể cứu nhiều người, anh sẽ chọn thế nào? Ơi, hỏi anh câu này cũng thừa thôi. Anh đã chọn từ lâu rồi mà. Nếu không anh đâu có nằm đây. Hay lắm, cô này còn tự trả lời luôn. Nếu là tôi, đừng nói là cứu nhiều người, dù chỉ cứu một người thôi, tôi cũng không ngần ngại hy sinh bản thân. Vì tôi là quân nhân. Sứ mệnh quân nhân là bảo vệ, dùng máu thịt che chở đất nước, dân chúng. Nhưng Tạ Chấn Đình, tôi khác anh. Tôi chỉ là người bình thường. Dù giác ngộ có cao hơn người thường chút, cũng chẳng cao bao nhiêu. Tôi muốn sống tự do tự tại. Có gì sai đâu chứ? Tôi không như anh, khắc sâu tinh thần hy sinh trong xương máu. Cố Nam Chi từ trước đến giờ luôn được người ta hy sinh để bảo vệ như nhân tài đặc biệt. Đột nhiên từ đỉnh chuỗi thức ăn rơi xuống đáy. Cô có lòng bác sĩ nhân từ, không nhìn chúng sinh đau khổ, nhưng cũng chẳng muốn mất tự do vì thế. Tạ Chấn Đình định nói gì đó, cô này tự hiểu mình sâu sắc thật. Nhưng vừa khen xong thì nghe cô tiếp. Anh nói đúng lắm, lần này tôi bị thương là để lấy danh sách nội gián mà phe địch cài vào chúng ta. Dù có phải bò, tôi cũng bỏ về đất mẹ. Chỉ là thông tin tôi mang về, còn ngày được công bố không đây? Giờ không chỉ Cố Nam Chi lo lắng, mà cả Tạ Chấn Đình cũng chịu nặng tâm tư. Ngày hôm sau, mưa vẫn lất phất rơi không ngừng. Bố Tạ nhìn mưa ngoài cửa, mặt đầy hy vọng. Mưa này rơi tốt thật, mùa đang ra Bắc đúng lúc. Được trận mưa lớn thế này, năm nay chắc chắn là mùa màng tốt. Mùa màng tốt giữa thiên tai nhân họa sao nổi. Thế thì tốt đến mức không thể tốt hơn được. Đúng lúc đó, Vương Huyền Ninh dầm mưa, khập khiễng chạy đến. Không hay rồi, Từ Hương Linh hôm qua lên trấn, một đêm không về, đến giờ vẫn chẳng thấy đâu. Đều tại tôi giận dỗi với cậu ấy. Hôm qua không sang phòng cậu ấy xem sao, đến giờ mới biết cậu ấy chưa về. Nếu cậu ấy xảy ra chuyện gì, thì biết làm sao đây? Nghe tin này, Cố Nam Chi trong lòng cũng giật mình. Từ Hương Linh thuê trọ ở sân sau nhà họ Tạ. Nếu cậu ấy gặp chuyện không hay, nhà họ Tạ cũng bị liên lụy theo. Ngay sau đó, Cố Nam Chi hỏi thăm Vương Huyền Ninh tình hình, rồi đi thẳng đến bệnh viện trấn. Qua hỏi thăm thì biết, Từ Hương Linh sáng hôm qua đã đến đây, nhưng sau đó không quay lại bệnh viện nữa. Cố Nam Chi hít sâu một hơi, đi đến phòng thuốc đông y. Ôi trời, ai đây nào? Trời mưa mà còn đến lấy thuốc. Hóa ra là cô nhóc này. Cô sao thế? Cô nhóc, cuối cùng cô cũng nghĩ thông rồi à? Tôi tìm bác có việc nghiêm túc. Bác lấy được thuốc không? Nghe vậy, bác đối lão, cau mày nhìn Cố Nam Chi một lượt. Thuốc lần trước cô lấy dùng hết nhanh vậy sao? Tôi nghe phòng thuốc bên kia nói, lần trước cô lấy không ít đâu nhé. Định mức thuốc cho 10 dặm 8 nàng gần nhà cô. Cô lấy hết luôn rồi. Thuốc chưa dùng hết, nhưng tôi muốn trữ thêm để dự phòng. Trữ thuốc gì cơ?
Tôi thấy cô giống như cụ thọ tinh. Uống thuốc độc mà không muốn sống nữa. Thực ra tôi nói thẳng với bác nhé. Không có đâu, tôi ở trấn nhỏ này còn chẳng xin được nhiều thuốc thế. Cô nhóc, cô biết mấy vùng xa xôi khác? Bác sĩ Trần Đất được cấp gì không? Một ống kim tiêm, vài viên thuốc nhỏ, xách cái hòm thuốc bé tí. Họ đã đi khắp hang cùng ngõ hẻm, giúp đỡ bà con rồi. Tình cảnh thế mà cô còn muốn chữ thuốc. Thì thà tin dây treo cổ còn nhanh hơn. Cố Nam Chi nghe vậy, chẳng để tâm mấy lời sau của bác đới. Cô chỉ nghe câu đầu. Định mức thuốc trên trấn cũng bị giới hạn bởi người này. Tôi cần thuốc phòng và trị dịch bệnh. Thuốc cầm tiêu chảy, hạ sốt, càng nhiều càng tốt. Cho tôi lý do hợp lý đi. Không có lý do. Đùa à? Nếu bác nhất định muốn biết nguyên nhân, thì tôi chỉ có thể nói. Đêm qua trời mưa, tôi mơ một giấc mơ. Mơ thấy tương lai gần, các làng quanh núi sẽ gặp nạn mưa và dịch bệnh. Hừ, càng nói càng xa vời. Tôi nói thật đấy. Dù cô nói thật đi nữa, bên viện này cũng chẳng có thuốc dư. Thuốc ở đây đều được tôi tính toán kỹ cho nhu cầu cả trấn. Nhờ bao mối quan hệ mới xin được. Nếu để cô lấy thêm nữa, thì chắc chắn sẽ có người vì thiếu thuốc mà không được chữa trị kịp thời. Cô nhóc, không phải tôi không muốn giúp, mà cô có muốn thấy cảnh đó xảy ra không? Ôi, tôi trừ thuốc cũng để cứu người mà. Nếu trừ thuốc lại hại người khác không được cứu, thì chẳng phải là được cái này mất cái kia sao? Chẳng có ý nghĩa gì cả. Không còn cách nào khác sao? Mắt Cố Nam Chi đỏ hoe. Nghĩ đến dân làng Tạ mà cô từng khám bệnh. Cô thật sự không thể trơ mắt nhìn họ vật lộn trong đau đớn. Nhìn họ mất đi, tôi không làm được, thà mạo hiểm lộ thân phận mình. Tôi cũng đến đây, nhưng kết quả lại như dội gáo nước lạnh. Bác Đới lão nhìn cô lặng lẽ rơi lệ. Cuối cùng cũng mềm lòng. Bên này đúng là không có thuốc dư cho cô, nhưng... Ánh mắt bác Đới lướt qua Cố Nam Chi, nhìn ra cửa phòng thuốc đang mở. Xác định không có ai, rồi mới hạ giọng nói, cô nhóc. Cô hẳn đã thấy vết thương trên người anh chàng của cô. Cô có đoán được anh ta là người thế nào không?